Xin kính chào quý vị và các bạn. Lại là Dũng đây. Chào mừng đã quay lại với kênh Tiếp Tốt Hoàng Minh Dũng Vlog. Dạo gần đây thì dân mạng Trung Quốc rất là quan tâm tới Việt Nam, tất cả các vấn đề. Hôm nay chúng ta sẽ nghe và phân tích một câu chuyện mà người dân mạng Trung Quốc bàn cãi, là hỏi tại sao đàn ông Việt Nam lại kén vợ, kén cá chọn canh, chỉ chọn toàn những người đẹp để cưới thôi. Nhưng mà đàn ông Trung Quốc thì dạo này là đẹp xấu gì là lấy hết. Nếu mà không khéo là coi như là Trung Quốc, đàn ông Trung Quốc qua sẽ cào bằng xúc hết. Thì trong câu chuyện này đã nổ ra nhiều tranh luận khác nhau về các luồng tư tưởng. Và hôm nay mời quý vị và cùng với Dũng xem cái video này. Sau đến đó là cái bình luận của cộng đồng mạng Trung Quốc để xem họ nói gì về đàn ông và phụ nữ Việt Nam. Từ lần đầu tiên tôi đến Việt Nam, tin đồn không đáng tin này đã luôn được phổ biến. Ở Việt Nam có rất nhiều phụ nữ nên dễ lấy vợ hơn. Trung Quốc có tỷ lệ giới tính đáng kinh ngạc với hơn 30 triệu cử nhân vượt xa Việt Nam. Thông tin trên Internet khám phá thường rất đơn giản nhưng đa số lại quá lười biếng. Hầu hết mọi người đều quen với việc các nhà sản xuất truyền thông đưa ra những suy nghĩ viển vông vào chúng. Chính tôi đã tìm trên mạng số liệu thống kê mới nhất về dân số Việt Nam năm 2019. Dân số Việt Nam năm 2019 là 97,04 triệu người. Trong số đó, nam giới ở độ tuổi từ 15 đến 24 nhiều hơn nữ giới là 6 triệu. Độ tuổi từ 25 đến 54 vẫn nhiều hơn nữ giới là 40 triệu. Nếu quy đổi tỷ lệ này lên 1/4 tỷ người, Trung Quốc chào đón gần 90 triệu phụ nữ và gấp 3 lần số nam và nữ ở Trung Quốc. Tình trạng mất cân bằng phụ nữ nghiêm trọng hơn nhiều so với Trung Quốc, và phụ nữ Việt Nam thực sự lớn tuổi hơn nam giới. Dân số trên 55 tuổi có những giai đoạn nữ nhiều tuổi hơn nam gần 2 triệu người, sinh vào khoảng thời gian chiến tranh Việt Nam. Dân số đông. Xét tổng dân số Việt Nam những năm 1960 chỉ có 32 triệu. Chiến tranh Việt Nam, khi đó Việt Nam vô cùng lạc hậu về mọi mặt kinh tế và khám chữa bệnh, ngoại trừ hàng triệu nam giới. Không có số liệu thống kê về nam giới tử vong sau chiến tranh. Nhìn chung, tuổi thọ mắc các bệnh này ở Việt Nam thấp hơn phụ nữ. Ngoài chiến tranh, phụ nữ trên 45 tuổi lớn hơn nhiều so với số của nam giới. Nhìn vào chênh lệch giới tính nam và nữ của Trung Quốc chỉ chiếm khoảng 2% tổng dân số. Tại sao nó đột nhiên được truyền thông thổi phồng như một cuộc khủng hoảng cử nhân? Dân số độc thân ở Trung Quốc là 200 triệu người. Trước hết, trên Weibo và WeChat của Trung Quốc, hầu hết các chủ đề đều là phụ nữ. Phụ nữ ở Trung Quốc quan trọng trong thị trường tiêu dùng và quảng cáo hơn đàn ông Trung Quốc. Cộng với những người tự làm truyền thông bản thân đều do phụ nữ làm ra. Không có gì ngạc nhiên khi có những chủ đề được phóng đại quá mức. Người Trung Quốc hay nhập nhằng không rõ ràng, nhưng nó không liên quan gì đến tỷ lệ giới tính. Ở Trung Quốc, các thành phố lớn tỷ lệ nữ nhiều hơn nam, nhưng vẫn tồn tại vấn đề khó khăn trong việc lập gia đình hôn nhân là vấn đề của xã hội. Những thứ chi phối văn hóa xã hội khác nhau sẽ ảnh hưởng đến tình hình hôn nhân và tình yêu hiện nay của con người. Ở Việt Nam, hầu hết nam giới khi kết hôn đều không phải lo tiền sắm sửa, trừ một số gia đình giàu có thì có thể mua đất xây nhà hoặc trực tiếp mua căn hộ mới. Hầu hết người Việt Nam sống chung với bố mẹ sau khi kết hôn. Tốc độ đô thị hóa của Việt Nam hiện nay rất thấp, chỉ khoảng 38%. Điều quan trọng hơn là hầu hết các căn hộ được xây dựng ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều có giá cao, kết thúc bất động sản cho người giàu và người nước ngoài. Giá đất ở Việt Nam đối với những khu chung cư trị giá hàng chục nghìn, thậm chí hàng trăm nghìn nhân dân tệ trên một mét vuông, về cơ bản đã tăng gấp 7, gấp 10 lần trong 10 năm qua. Lương của người dân bình thường cũng chỉ gấp đôi, nên mua nhà là điều không tưởng. Văn hóa hôn nhân và tình yêu ở Việt Nam vẫn còn bị chi phối bởi văn hóa truyền thống, mặc dù ngày nay ngày càng nhiều phụ nữ trẻ Việt Nam có ý thức tự lập. Tỷ lệ thanh niên độc thân cũng ngày càng gia tăng, nhưng Trung Quốc vẫn không giống với Nhật Bản. Sự kiểm soát của văn hóa Nhật Bản thật đáng kinh ngạc. Hầu hết mọi người không thể chống lại quan điểm của hàng xóm và bạn bè, trong khi Trung Quốc phức tạp hơn.
Đề cao bản thân quá mức, phụ nữ bình dân vẫn phải chọn những cặn bã còn sót lại của nền văn hóa gia trưởng khi đối mặt với hôn nhân. Đàn ông cung cấp tài chính và nhà cửa, mặc dù phụ nữ hoàn toàn có thể làm được điều đó, nhưng suy nghĩ của họ cũng phản ánh tình trạng xấu hổ của người phụ nữ Trung Quốc. Vật chất và chủ nghĩa tiêu dùng khiến họ phụ thuộc và cam chịu, không chỉ được hưởng tự do, mà những ham muốn còn được thổi phồng lên mang đến nhiều lo lắng, bất an. Mặc dù nhiều người còn nói rằng không có nhà, không có hộ khẩu, con cái đi học và các vấn đề khác nhau như một cái cớ. Nhưng thực tế, điều đầu tiên của nhiều người quan niệm khi kết hôn vẫn là vật chất của riêng mình. Cảm giác phòng thủ và ngày càng nhiều phụ nữ có học thức hơn, họ tránh né lựa chọn một cuộc hôn nhân không phù hợp. Nhưng họ phải cam chịu áp lực truyền thống Trung Hoa, chấp nhận con cháu nam giới có trình độ học vấn thấp hơn để truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Nói chung, ở Trung Quốc, nhiều người Trung Quốc bị ám ảnh bởi tài sản thừa kế, và tỷ lệ những người độc thân hoặc độc thân tích cực ít hơn nhiều so với phụ nữ mua nhà và kết hôn. Đối với nhiều người đàn ông Trung Quốc, đó là một bước rất quan trọng để đạt được chỗ đứng trong xã hội truyền thống. Đột nhiên, họ sẽ cảm thấy bị bỏ lại bởi chính dòng chảy của dân tộc mình. Lấy tuổi 30, thực hành theo văn hóa gia trưởng truyền thống của Trung Quốc, có nghĩa là sự nghiệp hôn nhân của nam giới dựa trên xã hội chính thống. Địa vị của phụ nữ Việt Nam còn lớn hơn của phụ nữ Trung Quốc. Nhiều nữ quyền còn lâu mới được đề cao như ở Việt Nam. Nó thậm chí còn chưa bắt đầu nảy mầm. Hầu hết, người bình thường ở Trung Quốc đều quá truyền thống với vai trò của người phụ nữ Trung Quốc. Và đó là toàn bộ nội dung trên cái video đó quý vị. Và bây giờ chúng ta sẽ vào đọc comment coi thử dân mạng Trung Quốc họ nói gì về vấn đề này ha. Và nếu mà quý vị lần đầu tiên xem video hoặc chưa đăng ký kênh, vui lòng nhấn nút đăng ký và chuông thông báo để nhận những video mới nhất, đồng thời ủng hộ kênh phát triển. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Tại sao đàn ông Việt Nam lại kén vợ hơn đàn ông Trung Quốc? Có thực sự là vì họ có nhiều phụ nữ hơn nam giới hay không? Đây là cái phần mô tả của video này quý vị. Ngay từ lần đầu tiên tôi đến Việt Nam, tin đồn không đáng tin cậy này đã được phổ biến, rằng ở Việt Nam có nhiều phụ nữ hơn nam giới, nên việc lấy vợ ở Việt Nam sẽ dễ dàng hơn. Trung Quốc có con số đáng kinh ngạc với hơn 30 triệu cử nhân, và tỷ lệ nam trên nữ cao hơn nhiều so với Việt Nam. Trên thực tế, việc tìm thông tin trên mạng rất dễ dàng, nhưng hầu hết mọi người đều quá lười biếng. Và mọi người đã quen với việc các nhà sản xuất truyền thông đưa ra một số suy nghĩ viển vông vào chúng. Video của bạn thực sự hay, quan điểm rõ ràng và thông tin chi tiết. Tôi thực sự thích những thông tin về Việt Nam. Tiếp tục đăng lên nhé. Tôi là người Việt Nam đã sống ở Đài Loan được 20 năm. Người dân địa phương có vẻ không thích người Đài Loan lắm khi tôi về Việt Nam. Họ không nghĩ rằng Đài Loan hay Đại Lục dám chi tiền. Đàn ông Việt Nam dám tiêu tiền. Đàn ông Việt Nam dám tiêu tiền. Tôi đồng ý với điểm này. Tôi biết một người cô ở Việt Nam làm việc rất vất vả ở Đài Loan để kiếm tiền gửi về nước. Kết quả là chồng cô ấy đi chơi gái và nuôi một người phụ nữ khác. Vâng, cảm ơn bạn đã giới thiệu về tình hình Việt Nam. Vẻ đẹp của người con gái Việt Nam không ai sánh kịp ở Đông Á. Hãy phân tích dưới góc độ văn hóa xã hội. Anh tôi có một số chân lý. Áp lực truyền thống, áp lực xã hội, áp lực nhóm, áp lực cá nhân, áp lực bản thân. Thông tin chi tiết độc đáo. Đồng ý với hầu hết. Tôi đã nghĩ về nó vào tháng 2 năm nay và thấy rằng việc phụ nữ Trung Quốc miễn cưỡng kết hôn là một vấn đề văn hóa. Thật bất ngờ, bạn đã nghĩ đến thống kê vào tháng 6 năm ngoái và bạn tóm tắt sâu sắc hơn tôi nghĩ. Tôi đến từ đây. Hầu hết phụ nữ trẻ Việt Nam không nhất thiết phải lấy chồng Trung Quốc. Đa số phụ nữ trẻ trong nước ưu tiên sang châu Âu, Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản. Không nhất thiết phải có tiền. Bạn cần nói về người Việt Nam và phong tục tập quán của người Việt thì tốt hơn. Nếu bạn muốn tìm một cô dâu, những nơi lý tưởng nhất là Myanmar và Campuchia. Không cần thiết. Tôi cũng đã từng đến Việt Nam và Hàn Quốc, châu Âu, châu Mỹ. Thời thế đã thay đổi. Tất nhiên, nhiều phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc để lừa đảo hôn nhân và lừa đảo quà cáp.
Nhiều chàng trai Trung Quốc đã dính bẫy rồi. Những con ma tội nghiệp của châu Âu cứ thế lao vào. Bạn phân biệt đối xử với Myanmar và Campuchia nha. Việc dùng từ Trung Quốc để đại diện cho Trung Quốc là không khách quan, bởi vì nó có quá nhiều người Trung Quốc và địa điểm lại quá lớn. Do đó khi nói về Trung Quốc, tốt hơn nên nói rõ địa phương nào. Trung Quốc ban giao hội nhập rộng rãi, nhu cầu tình dục rất cao và sự chấp nhận bên ngoài của nó lớn hơn nhiều so với các quốc gia khác. Bởi vì xã hội thay đổi rất nhanh nên phải chấp nhận việc chạy theo các giá trị văn hóa khác nhau của các vùng khác nhau ở Đông Tây Nam Bắc. Đàn ông thiếu hiểu biết hơn phụ nữ sao? Dữ liệu này không thuyết phục. Đúng là đàn ông có chỉ số IQ cao hơn, nhưng phụ nữ bình dân thì cũng rất dốt nát. Hơn cả sự thiếu hiểu biết, có rất nhiều điều mà tôi không muốn nói trước mặt phụ nữ. Người phụ nữ cấp thấp kiếm được khoảng 3.500 nhân dân tệ mỗi tháng và tiêu hết tiền để trang điểm cho bản thân, để rèn luyện sức khỏe. Cô ấy cho rằng như vậy sẽ thu hút được đàn ông giàu có và hiểu biết. Tôi nghĩ rằng không thiếu những người đàn ông tốt với phụ nữ và họ thậm chí còn không cần được ngủ với cô ấy. Tuyên bố này của bạn thực sự sai. Các số liệu thống kê và phương pháp thống kê chưa bao giờ chính xác. Phụ nữ mãi mãi vẫn là một ẩn số. Quý vị và các bạn vừa xem toàn bộ nội dung của video và phần comment của dân mạng Trung Quốc. Quý vị và các bạn sau khi xem xong video thì suy nghĩ những gì? Mời quý vị và các bạn comment phần suy nghĩ cũng như là quan điểm của mình phía dưới video để thảo luận. Và đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ kênh phát triển và nhận video mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Chúc sức khỏe và hạnh phúc.